Những lời khen bằng tiếng Anh ngọt như mía lùi khiến phái yếu không khỏi sao xuyến, bâng khuâng. Lời khen ngợi luôn mang đến sự vui vẻ và hạnh phúc cho người khác, đặc biệt là phụ nữ bởi vì người xưa có câu con gái yêu bằng tai, con trai yêu bằng mắt. Do đó, hãy thường xuyên dành tặng những lời ngọt ngào này cho người phụ nữ mà mình yêu thương nhé. Một số lời khen tiếng Anh trong blog cuộc sống của lịch ngày tốt dưới đây chắc chắn trái tim họ sẽ tan chảy đấy. 1. Do you know what he like most about you? Do intelligence. Bạn có biết điều tôi thích nhất ở bạn là gì không? Trí tuệ của bạn đấy. Trong một xã hội hiện đại như ngày nay, một cô gái sẽ rất vui khi được khen là thông minh, thông thái, trí tuệ. Những lời khen ấy sẽ giúp phận liễu yếu đào tơ củng cố vững chắc niềm tin về giá trị của bản thân mình. Đây cũng là lời khen giúp đàn ông ghi điểm trong mắt người phụ nữ của mình. Hai, you look great, trông bạn rất tuyệt. Đây là một trong những lời khen bằng tiếng Anh hay nhất dành cho nữ giới bởi cái đẹp là điều ai cũng muốn hướng tới. Đặc biệt là những người phụ nữ. Một lời khen về vẻ bề ngoài quyến rũ sẽ khiến họ tự tin hơn và cảm thấy hạnh phúc hơn. 3. I'm not saying that you are perfect. I'm just saying that I've kept all the good things about you. Tôi sẽ không nói bạn hoàn hảo, mà chỉ nói rằng tôi không muốn thay đổi bất cứ điều gì từ bạn. Đây là một lời khen vô cùng tinh tế, ý nghĩa, một trong những câu nói hay thể hiện bạn là một người đàn ông rất có chừng mực và biết suy nghĩ chẳng có con người nào là hoàn hảo, sự hoàn hảo đến từ việc phái nữ là chính mình, không cần phải cố gắng trở thành một ai đó khác. 4. You are me sunshine. Bạn là ánh sáng mặt trời của đời tôi. Với bạn, người phụ nữ ấy có vai trò vô cùng quan trọng và ý nghĩa. Cô ấy như nhịp thở, như trái tim của bạn vậy. Nhận được lời khen này, người phụ nữ ấy ắt hẳn sẽ hạnh phúc nhất thế gian. 5. Every time you look at you, you have to smile. Mỗi lúc nhìn bạn tôi lại phải mỉm cười. Khi phụ nữ nhận ra mình là cảm hứng yêu đời của một ai đó, điều ấy thật tuyệt vời. Nó như tạo thêm nguồn động lực sống, giúp họ tự tin và tràn đầy năng lượng mỗi ngày. Lời khen này mang nhiều ý nghĩa tích cực và có phần sâu sắc nữa. 6. You may favori person to spend time with. Người tôi thích dành thời gian ở bên là bạn. Những lời khen bằng tiếng Anh hay nhất không thể không kể tới câu nói này bởi nữ giới sẽ rất vui nếu biết bạn thực sự trân trọng những khoảng thời gian ở bên họ. Điều đó chứng tỏ họ có sức hút nào đó đặc biệt hơn những người khác để khiến bạn muốn gần bên như vậy. 7. Your personality is one of my favorite things about you. Một trong những điều tôi yêu thích ở bạn là tính cách. Vẻ ngoài xinh đẹp là một chuyện, nhưng nếu được khen về vẻ đẹp nội tâm và tính cách hay ho thì người con gái nào cũng sẽ thấy hứng thú hơn với người đưa ra lời khen này. 8. There are so many little things about you that I love. Có rất nhiều điều bé nhỏ về bạn khiến tôi yêu thích. Phụ nữ hay để ý tiểu tiết, nếu bạn bảo rằng chính những điều nhỏ bé ở họ đã tạo nên sức quyến rũ thì đó là một lời khen tuyệt vời. 9. You are different from other people. Bạn khác biệt với những người khác. Đây là một lời khen rất đặc biệt, bởi lẽ người con gái nào cũng mong muốn mình là độc đáo và duy nhất trong mắt ai đó. 10. I can talk about everything with you. Tôi có thể chuyện trò với bạn về mọi thứ. Bật mí những lời khen bằng tiếng Anh hay nhất, lắng nghe và chia sẻ là bản năng tuyệt vời của người phụ nữ. Bởi vậy khi bạn thổ lộ rằng cô ấy khiến bạn tin tưởng để có thể nói mọi chuyện, nghĩa là bạn đã đề cao bản năng tốt đẹp đó rồi. 11. I'm proud of you. Tôi tự hào về bạn. Còn gì vui bằng việc trở thành niềm tự hào của một ai đó khác? Lời khen này sẽ trở nên đặc biệt khi bạn nói với thái độ chân thành nhất. Nhận được lời khen này, hẳn người phụ nữ của bạn sẽ rất hãnh diện đấy. 12. Một số lời khen tiếng Anh khác bạn có thể tham khảo. Your smile man me hurt, nụ cười của bạn làm tan chảy trái tim tôi. I think you're the most beautiful girl in the world. Bạn là cô gái đẹp nhất trên thế giới này. I have never seen anyone as beautiful as you. Tôi chưa từng thấy ai xinh đẹp như bạn. The beauty is incomparable, sắc đẹp của bạn không thể so sánh được với bất cứ thứ gì. You look like an angel, bạn đẹp như một thiên thần. You so adorable, bạn thật đáng yêu. You look breathtaking gorgeous, bạn trông đẹp đến nao lòng. You have the most beautiful eyes, bạn có đôi mắt đẹp nhất tương tự với những bộ phận khác, mái tóc, đôi môi, nụ cười. You think you're very attractive, trông bạn thật quyến rũ. You Vegas such nice eyes lips hair, bạn có một cặp mắt đôi môi mái tóc thật đẹp. Oa, wow, you gorgeous, bạn thật là lộng lẫy. Y you Thinh stunning, bạn trông thật tuyệt vời. Y you Thinh super cute, bạn rất dễ thương. You look hot, bạn trông thật nóng bỏng. I love the way you look today tonight, anh thích cách em ăn mặc trang điểm hôm nay tối nay. You have look to diện for, bạn có thể khiến người ta chết mê chết mệt. You look so radiant, bạn trông rất rực rỡ. You make me hurt man, bạn khiến trái tim tôi tan chảy. I can't take me eyes off of you, tôi không thể rời mắt khỏi bạn.